Nét chưa nhỉ? Ok. Hello các anh em và chào mừng các anh em đã quay trở lại trên kênh YouTube của mình Namto. Như tiêu đề video này chính là về nước Nhật và chuyện chụp hình phim. Chuyến đi này mình đã thực hiện vào tháng 4 nhưng mà đến tận bây giờ thì mình mới lên clip. Có rất là nhiều lý do bao biện cho cái sự trì hoãn này. Tuy nhiên thì mình chỉ có một câu trả lời cho các bạn thôi, đó chính là mình muốn đem đến cho các bạn một sản phẩm hoàn chỉnh và hoàn hảo nhất. Nước Nhật thì không còn gì xa lạ đối với tất cả chúng ta nữa, bởi vì trong tuổi thơ thì chúng ta đã lớn lên cùng với cả những bộ manga rất là nổi tiếng, hay thậm chí là những chiếc máy chơi game cầm tay 4 nút mà chúng ta đã từng bỏ học để đi chơi, hay tuổi mới lớn với những bộ phim của Maria. Đối với riêng mình mà nói thì Nhật Bản luôn đem đến cho mình một cái cảm xúc gì đấy rất là mãnh liệt, đặc biệt là trong chuyện chụp phim. Và trước khi bắt đầu thì mình cũng muốn các anh em tiếp tục ủng hộ mình thông qua những cái like, những cái subscribe. Và như các bạn cũng đã biết đấy, cái văn này mình dùng khá là nhiều rồi, thì mình cũng đã già rồi, mình sắp đến tuổi lấy vợ. Mỗi một cái like, một cái subscribe của tất cả các anh em chính là một chiếc phong bì để mình nhanh cưới vợ. Còn bây giờ thì let's go. Tụi mình đặt chân đến Tokyo vào lúc 7 giờ sáng và như thường lệ trong mỗi chuyến du lịch thì ngày đầu tiên tụi mình quyết định là tụi mình sẽ không làm gì cả. Tuy nhiên mình có một cái thói quen khó bỏ mỗi lần đi du lịch, đây chính là mình luôn luôn cầm theo chiếc máy ảnh, và thật khó để mình không chụp một cái gì đó. Dù là chụp ảnh bằng điện thoại hay là máy phim hay thậm chí là máy số thì nhiếp ảnh đường phố đã là một phần trong con người của mình. Có rất là nhiều những cái định nghĩa về nhiếp ảnh đường phố ở ngoài kia mà chúng ta có thể tìm thấy ở bất cứ đâu trên Google, hay thậm chí là của những cái status được share bởi rất nhiều các nhiếp ảnh gia nổi tiếng. Đối với một số người thì nhiếp ảnh đường phố phải gắn liền với một cái bố cục chuẩn, hay thậm chí là nó phải thẳng thớm y như cái cách mà người yêu bắt mình chụp hình cho. Tuy nhiên đối với bản thân mình thì nhiếp ảnh đường phố phải gắn liền với cảm xúc và những khoảnh khắc. Nói thì dễ lắm, nhưng việc chụp được một bức ảnh đường phố đẹp cũng giống như việc chinh phục giới hạn bản thân của mình. Và để khám phá hết vẻ đẹp của nó cần rất nhiều thời gian và tiền bạc. Mình đã theo đuổi việc chụp hình street life từ những ngày đầu mà mình cầm máy ảnh, và dĩ nhiên mình cũng đã chụp những bức hình xấu vãi cả. Như Granny Day đã từng nói, nếu như bạn sử dụng một chiếc máy ảnh và chụp quá nhiều ảnh xấu thì bạn nên bán nó đi. Mình cũng đã làm điều tương tự cho đến khi mình chụp được bức hình này. Nhưng mà đó là câu chuyện của 10 năm về trước. Một đôi mắt nhanh nhạy để có thể tinh tường nắm bắt tất cả các khoảnh khắc chính là những thứ mà một thằng 33 tuổi chỉ nghĩ về Richard Raimani như mình đã đánh mất từ lâu. Cũng chính vì lý do đó mà đã lâu lắm rồi mình không còn chụp hình street life nữa. Tuy nhiên tình cờ là chuyến đi Nhật vừa rồi cũng một phần nào đấy đem lại cho mình một số những cái cảm hứng nhất định để mình có thể chụp hình lại. Đặc biệt là khi tụi mình gặp một nhóm diễu hành ở trên đường Ginza và thật khó để mình không chụp một cái gì đó. Đây cũng là lần đầu tiên mà mình thử chụp hình street life bằng chiếc Leica M11 ở chế độ Black and White High Contrast. Let's go. Mình đã cố để nắm bắt khoảnh khắc tốt cho bức ảnh này. Tiếc là nó hơi out nét do mình chưa hoàn toàn làm chủ được chiếc M11 lấy nét tay. Nó mờ như tiền đồ của mình vậy. Nhưng mình vẫn show nó cho các bạn, bởi lẽ đâu đó ngoài kia vẫn còn những người chụp out nét bằng cả một chiếc máy autofocus. Đây có lẽ là bức hình mình thích nhất trong ngày. Người Nhật vốn nổi tiếng với việc chăm chỉ và làm việc không ngừng. Nhưng ở bức hình này, người dẫn tàu nhỏ bé dường như đứng im, trong khi những du khách nước ngoài mới là người hối hả, lướt qua một cách vội vã. Thời gian còn lại tụi mình dành chọn cho việc nghỉ ngơi và đi dạo quanh thành phố. Và dĩ nhiên, một cái task mà bất cứ một người bạn trai nào khi đi du lịch cùng bạn gái đều phải làm, đó chính là chụp hình cho người yêu. Mình không biết các bạn cảm thấy sao, nhưng mỗi một lần mà mình nhìn vào những bức hình đêm này của Greg Girard thì mình luôn có một cái cảm xúc gì đấy vô cùng mãnh liệt khi nghĩ về nước Nhật. Đó chính là một cái cảm xúc mà mình cảm thấy là nó hơi có một chút gì đấy man mác, buồn và hoài cổ. Chính vì vậy sau trip đi Nhật cùng với người yêu mình vào năm 2019 thì mình đã khá là tiếc, bởi vì mình chụp rất ít hình phim Nhật. Cả những bức hình phim mà mình chụp khi đó tại Nhật đều chỉ gói gọn trong một chiếc máy ảnh chụp một lần mà mình mua ở trong siêu thị 7-Eleven. Và mình cảm thấy là damn, mình phải quay lại Nhật để có thể chụp được những bức hình phim như thế này. Nice. Thực ra thì hôm nay không phải là ngày đầu tiên mà tụi mình đến Nhật, mà actually đây đã là ngày thứ 3 rồi. Nhưng mà 2 ngày đầu tiên ấy thì tụi mình có hơi mải chơi. Thực ra không phải là tụi mình mải chơi, mà là bản thân mình mải chơi, bởi vì là mình có một cái con hàng mới. Đấy chính là một chiếc Sony FX30. Mình mua chiếc Sony FX30 này với mục đích ban đầu là để quay cho người yêu của mình những cái footage đẹp nhất cho cái vlog của cô ấy trong chuyến đi Nhật. Tuy nhiên thì mình vào con máy này cũng khá là cuốn.
Bánh cuốn thực sự các bạn ạ. Mình cảm thấy là mình đang dần nghiêm túc hơn trên con đường làm phim người lớn. Vì vậy nên là mình có hơi bỏ bê việc chụp phim một chút. Cũng muốn update với mọi người là mình đã bán chiếc Hasselblad 503 CV kép của mình. Và mình đã quyết định là chiếc Mamiya 7 sẽ là chiếc máy medium format duy nhất mà mình giữ ở thời điểm hiện tại. Tối nay thì mình sẽ quyết định cầm chiếc máy Mamiya 7 này đi để chụp những bức hình shot đêm ở Kyoto. Dĩ nhiên chụp đêm mình có cầm theo tripod và một sợi dây bấm mềm. Bây giờ thì tụi mình đã quá đói rồi và tụi mình phải đi ăn. Hẹn gặp lại các bạn sau một vài tiếng nữa để chúng mình có thể đi chụp hình cùng nhau tại Gion, Kyoto. Sau 2 tô mì vừa rồi thì chúng mình cũng đã có năng lượng. Đã đi chụp hình buổi đêm ở Nhật ấy, thì chắc chắn là phải dùng Cinestill 800T. Đã lâu lắm rồi mình mới chụp lại cái chiếc máy này cho nên là mình cũng hơi bỡ ngỡ trong việc lắp phim. Sẵn sàng. Dành cho các bạn thắc mắc thì đây là một cái nhà vệ sinh công cộng. Và cái nhà vệ sinh công cộng này nó đẹp vờ cờ. Và bằng một lý do nào đó mà bố cục của cái nhà vệ sinh này thực sự là hoàn hảo. Ánh sáng hắt từ vệ đường, từ ô cửa sổ nhỏ cho đến ánh đèn trong nhà vệ sinh khiến mình không thể cưỡng lại được việc chụp nó. Một người anh đã từng nói, nghệ thuật đến từ những gì trần tục nhất. Và đây chính là một bức hình như vậy. Hồi 2019 lúc đấy là mình đi vào tầm mùa đông ấy, lúc đấy là tháng 1 thì mình thấy là tất cả cái khu vực này nó đóng cửa hết rồi. Nhưng mà lần này bây giờ là bao nhiêu? 9:30. Tất cả mọi thứ vẫn còn rất là đông đúc. Mình rất là ngại như vậy. Khi đang dạo bước trên đường phố Kyoto thì mình cũng vô tình gặp một chiếc xe Porsche cổ này và mình cũng có một niềm đam mê mãnh liệt với xe cộ. Chính vì vậy mình cũng không tiếc tiền phim mà dành cho nó một kiểu. Mình đã đổi góc để chụp chiếc xe rõ hơn, nhưng vô tình bị photobomb ở một chiếc taxi dừng đèn đỏ và tình cờ đó đã đem đến cho mình một kiểu ảnh đẹp nhất buổi tối ngày hôm nay. Mình đã chụp được một khoảnh khắc vô giá với gương mặt suy tư mệt mỏi của một người lái xe già. Cứ như thay vì chụp được một bức hình, có lẽ mình chụp được cả tâm tư của người ta vậy. Và dĩ nhiên, mình cũng không bỏ qua cái xe. Đây là một bức hình khác mà mình khá là ưng vì mình đã tính sáng rất tốt, mọi thứ đều hoàn hảo, từ bố cục, ánh sáng, từ những chiếc đèn lồng được làm nổi bật bởi ánh đèn đỏ haze của phim Cinestill, đem đến một cảm giác rất sâu lắng nhưng cũng không kém phần rực rỡ. Okay. 3, 2, 1. Dạo phố đêm ở Kyoto khiến mình nhận ra một điều đơn giản rằng cái đẹp có thể ẩn giấu ở khắp mọi nơi, bạn chỉ cần chậm rãi tìm nó. Bức hình này là một ví dụ điển hình. Lại một lần nữa mình chụp thiếu sáng, nhưng cái đèn lồng này đã cứu mình. Nó khiến cho bức hình trở nên huyền ảo. Bức hình cuối cùng của Ro chính là tất cả những gì mà mình muốn trong cuộc đời này. Một sự tĩnh lặng tuyệt đối. Và cuộn phim này cũng kết thúc buổi chụp buổi tối ngày hôm nay của chúng ta. Hẹn gặp lại các bạn vào buổi chụp ngày mai khi mà chúng mình đi Osaka. Chụp hình buổi đêm thực sự rất là khó, nó yêu cầu một cái sự tỉ mỉ, cẩn thận và chỉ một chút sơ sẩy và hấp tấp thôi là bạn đã ném 35.000 ra ngoài cửa sổ. Nhưng khi tráng phim và nhìn lại sản phẩm của mình thì bất cứ một bức ảnh lỗi nào cũng đều là một bài học vô cùng là đắt giá cho những lần chụp sau. Thế nên là keep shooting. Mình luôn luôn có những cảm hứng vô tận với đèn neon và không nơi nào có thể phù hợp hơn ngoài thành phố không ngủ, Osaka. Thêm một lý do nữa là mình cũng đã từng xem rất nhiều bức hình của những người chụp hình phim khác ở Osaka và mình thực sự thích thú với cái đèn neon này. Tự nhận bản thân là một người khá bẩm tính nên mình quyết định là mình cũng phải chụp được một bức hình đẹp ở đây để cho bằng bạn bằng bè. Và kết quả là không, mình không chụp đẹp một tí nào. Mình tính toán thời gian nhả màn chập hơi sớm hơn dự kiến. Có lẽ do đèn neon là nguồn sáng duy nhất ở đây. Và việc đo sáng này thì cần dùng nhiều toán hơn là mình nghĩ. Bất kỳ ai học cấp 3 chung với mình cũng đều biết mình học toán dốt nhất lớp.
Trừ bước này, dù hơi thiếu sáng nhưng nó đem đến một cái vibe giống như là những bộ phim Hồng Kông thập niên 90. Và đây là đoạn nam chính thất tình, dạo bước trên phố, loạng choạng và màn hình thì rung lắc. Khác hoàn toàn so với việc chụp đêm, chụp hình ban ngày, đặc biệt là vào một ngày trời nắng, thực sự là một món quà dành cho tất cả những người đam mê bộ môn nhiếp ảnh. Mình cũng đã được tận hưởng món quà quý giá này trong một buổi sáng ở ngoại ô Kyoto. Dưới ánh sáng ban ngày thì dĩ nhiên việc chụp phim, lấy nét cũng như đo sáng nó hoàn toàn dễ dàng hơn. Cộng thêm với ưu điểm của việc có thể chọn được ISO thấp và tốc độ màn chụp nhanh, ít zoom hơn, rất phù hợp cho việc chụp hình landscape và street life. Mình lắp một cuộn CineStill 400D. Chữ D là viết tắt của chữ Daylight chứ không phải là Dick. Sau khi chụp một vài bức ảnh nhàm chán với hoa lá cành thì cuối cùng mình cũng đã hái quả ngọt và chụp được những bức hình khá là chí mừng. Mình đã chụp đúng khoảnh khắc khi hai anh em dắt tay nhau, bố cục với một tỷ lệ khá là hài hòa. Kiểu ảnh này thì cũng tương đối là đặc biệt, mặc cho việc nó có một khung cảnh vô cùng rực rỡ, nó vẫn đem đến cho mình một chút gì đó khá là buồn và cô đơn. Đây có lẽ là bức hình mà mình yêu thích nhất. Nó giống như cảnh ở trong một bộ phim về tuổi trẻ, nơi bạn và những người anh em của mình trốn học ngồi bên bờ sông và nói về những khát vọng của tương lai. Đây có lẽ là cảm xúc của một miền ký ức mà mình đã lãng quên từ rất lâu. Trong buổi sáng ngày hôm nay thì tụi mình đã quyết định dậy khá là sớm. Sớm ở đây ấy, là 9 rưỡi. Và bây giờ thì tụi mình sẽ đến một ngôi đền ở trong trung tâm thành phố Tokyo. Đấy là đền Hiei Shrine. Giống như Fushimi Inari mà tụi mình đã từng đi hồi năm 2019, Hiei Shrine cũng tạo dấu ấn rõ nét với dãy cổng đỏ. Tuy nhỏ hơn nhưng cũng rất độc đáo. Và mình recommend các bạn nên ghé qua nếu có dịp đến Tokyo. Đây cũng là nơi cất giữ một thanh bảo kiếm Itomaki no Tachi, một trong các báu vật quý giá nhất Nhật Bản. Đây là một ngôi đền tụi mình đánh giá là khá low key, tuy nhiên trái với suy nghĩ của mình, đã rất đông du khách tới đây chụp hình với dãy cổng đỏ signature này. Ngay từ lần đầu tiên chụp phim CineStill 400D ở Hàn Quốc thì phim CineStill 400D thực sự đã là một trong những cuộn phim mà mình yêu thích nhất, bởi nó sở hữu một cái gam màu vô cùng rực rỡ, hơi ám nhẹ một chút màu vàng nhưng vẫn có một chút gì đó đậm chất điện ảnh, đúng như cái tên gọi Cine của mình. Trái ngược với cổng chào đông đúc người chụp hình, bên trong đền có phần yên tĩnh hơn và thật may mắn cho tụi mình khi được chứng kiến một đám cưới truyền thống Nhật Bản. Mình có tìm hiểu được rằng mọi người thường tới đây để cầu duyên, cưới hỏi, cầu con và trừ tà. Thật khó tin khi giữa lòng Tokyo đông đúc nhộn nhịp lại có một ngôi đền tĩnh lặng, hiền hòa, đem đến sự thư thái trong tâm hồn bất cứ ai ghé thăm như nơi này. Là mình Namto đây, và bây giờ thì đã là 2 giờ 30 chiều và tụi mình thì đang ở khu vực Shinjuku. Sau một buổi sáng rất là zen ở đền Hiei Shrine thì bây giờ chúng mình sẽ cùng nhau đi khám phá một vài cửa hàng để xem là có chiếc máy ảnh cổ nào thú vị hay không. Và đây chính là cửa hàng đầu tiên. Đây là một trong những cái cuộn phim mà khá là hot ở Việt Nam cũng như là trên toàn thế giới. Đây là phim CineStill 800 nhé. Và trong cái chuyến đi này thì mình cũng có chụp một vài cuộn bằng cái phim này nhưng mà là của khổ 120. Tuy nhiên thì ở đây ấy, cái cuộn phim này được bán với giá là 4.048 yên, là sang tiền Việt là khoảng 700.000, là gần như là đắt gấp đôi ở Việt Nam các bạn ạ. Đây chính là cái loại phim mà tất cả chúng ta đều mong muốn. Giá của nó là 18.800 yên cho một hộp 5 cuộn. Phải nói là siêu đắt luôn. Nói chung là bởi vì tình hình máy phim cũng khá là khan hiếm ở thời điểm hiện tại các bạn, cho nên là ở đây á, là mình mỗi một người chỉ được mua có một cái máy này thôi nha các bạn.
Ở đây cũng có một con Leica M6 giống mình nha các bạn, nhưng mà đây là loại 0.85 và đây là máy TTL, là những cái máy đời sau để mà có thể chụp được flash ấy. Và giá của nó là 450.000 yên, tầm khoảng 80 triệu. Một số máy mà được khá là nhiều các blogger nước ngoài sử dụng ấy, khá là hot, ví dụ như là con Fujifilm 6x6, 6x7 này, hoặc là con Blaubel ở đằng sau này. Con Blaubel này là phiên bản đặc biệt chụp Pro Chip Super Wide. Tại mình chỉ thấy có đúng duy nhất một con point and shoot, đấy là con Ricoh GR1. Còn lại thì mình không thấy Contax hay là không thấy Leica Mini Lux đâu cả. Ở Nhật thì những chiếc máy point and shoot nó hơi khó tìm một tí. Mình thấy là cửa hàng này cũng khá là thú vị cho những bạn nào mà có nhu cầu mua chiếc máy phim đầu tiên có thể đến. Tuy nhiên cái vibe của cái cửa hàng này thì nó không phù hợp với mình cho lắm. Xong rồi đi bộ thì chúng ta đến với cửa hàng thứ hai. Đây là một cửa hàng mà mình thấy cũng có khá là nhiều cái đánh giá khá là ok ở Nhật Bản. Tên của nó là Shinjuku Used Camera Market. Wow. Cái cửa hàng này thì nó có một cái vibe gì đấy nhìn nó rất là cổ hơn nhé. Mình thích những cái cửa hàng như này hơn, bởi vì mình nghĩ là chắc chắn những cái cửa hàng này sẽ có một cái kiểu dạng như là hidden gem gì đấy để mà mình có thể tìm được với một cái giá rất là hời. Anh cũng đang tìm một cái như này đấy. Cái gì ạ? Một cái view ngắm 35mm dành cho máy M6 của anh. Tại vì anh đánh giá là cái máy M6 của anh đoạn ở trên đấy nó đang hơi bị trống vắng một tí. Nó không trống gì cả, anh tưởng tượng. Nó có bị trống vắng. Nó không trống gì hết. Wow, thiên đường máy vintage camera mọi người ơi. Em ơi, ở đây nhá, có tất cả các cái loại gù dành cho đi con F1, F2, F3 luôn. Tôi biết là chắc chắn là sẽ có nhiều anh em cần cái này, bởi vì là mấy cái con máy đi con F1, F2, F3 của mình là rất hay bị chết cái gù này. Thì ở đây sẽ rất dễ để mình mua được cái gù thay thế nha. Ở đây ấy, là các bác ấy đã chia máy theo hãng luôn. Như cái tủ này là tủ của máy Olympus. Còn cái là đồ Leica. Nguyên cái tủ này là toàn bộ là đồ của Leica và các phụ kiện của Leica, dành cho đủ cả máy số lẫn máy phim, và cả những cái máy phim ấy từ đời thập cổ La Hy nữa. 8mm. Phương cũng rất thích cái máy 8mm này, nhưng mà thực sự là mình tìm một chiếc máy 8mm rất là khó, mà tìm phim của nó là càng khó hơn. Mà nếu như chúng mình có thể tìm được phim của nó ấy, thì mình cũng đang chưa biết là mình có thể tráng phim của nó ở đâu. Thế là thôi ngắm thôi anh ạ. Mình nghĩ là một phương án thôi, mua app. Chính ra ấy, mình thấy là máy móc ở Nhật ấy khá là đắt nha các bạn. Mình đang không hiểu là các bạn mà hay mua được những chiếc máy rẻ ở bên Nhật ấy, thì các bạn mua bằng cách nào, hoặc là maybe là các bạn ấy sẽ đấu giá. Tuy nhiên thì mình thấy ở trong cái cửa hàng này ấy, thì hầu hết máy là đắt nha. Và mình thấy là Việt Nam đúng thực sự là một thiên đường cho việc chơi máy ảnh phim luôn ấy. Mình không thể tin được là ở đây lại có thể có một cuộn Cine Studio với giá là 800.000 nhá. Trong khi ở Việt Nam này mua được 390, 400. Cái vintage cam nhá, mình mua cho Phương 2 chiếc, mỗi chiếc là đâu đấy tầm khoảng từ 1 triệu hoặc là 1,5 triệu. Máy ở đây bán toàn 3-4 triệu các bạn ạ. Mà lại không có được mở ra. Mà lại còn không được mở ra xem. Cho nên là cũng khá là đáng tiếc. Và đây chính là cửa hàng cuối cùng của chúng ta, Mập Camera, và nó nằm ngay bên cạnh cửa hàng Leica. Ở đây ấy còn có cả mấy con máy mà Leica từ cái thời mà gần như là chiếc máy Leica đầu tiên đấy các bạn. Ngày xưa nhé, khi mà mình ở bên Anh ấy, thì mình đã từng nhìn một con Leica như thế này. Nó là Leica 3, nhưng mà nó có logo của phát xít Đức ở trên luôn. Nên ra là tụi mình không có duyên với việc là mua được máy ảnh rẻ rồi các bạn. Mập Camera này ấy, thì nó cũng khá là nhiều các loại máy ảnh, nhưng mà mình thấy là có vẻ là ở đây ấy, là nó chuyên về máy ảnh số nhiều hơn là máy phim. Chỉ có tầng 1, tầng B1 là có máy ảnh phim, và nó là máy ảnh phim của Leica. Mà máy ở đây ấy, cái nào cái này bán toàn 1 triệu hoặc là 1,5 triệu yên à. Cái đắt nhất mình thấy là 5 triệu yên. Thì tức là máy ở đây nó phải gọi là siêu đắt luôn ấy. Cho nên là mình nghĩ là mình sẽ kết thúc giấc mộng săn lùng máy ảnh giá rẻ ở đây, để xem là Tokyo còn những cái
bất ngờ thú vị nào khác dành cho mình trong những cái ngày cuối cùng hay không. Và đó là tất cả những gì mà mình muốn chia sẻ cho tất cả các bạn ở trong vlog in phim mới nhất lần này. Mình hy vọng là mình đã đem đến cho các bạn một cái vlog in phim thực sự là chill, vừa được phần nhìn và lại còn đã phần tai. Xin hãy đón chờ những cái vlog in phim tiếp theo khi mà mình đi những cái trip sắp tới. Còn bây giờ thì Nam Tô out.